rồi xuống đây kêu bến đò gì chị? Đây kêu bến đò gì? Xã Phong Đông. Xã Vĩnh Phong. À, xã Vĩnh Phong. Cảm ơn chị ơi. Xuống được đó ông ơi. Này bến đò bằng kéo dây không hả? Chứ không có đưa máy mà cũng không chèo xuồng gì hết trơn anh. Kéo dây. Quay với nào mà chạy nha. Không với nào mà chạy nó chạy nè. Đưa chai nhà nước vô là hết gì đó. Đây còn khoảng mấy cây nữa mình ra tới Vĩnh Thuận. 3 cây nữa. 3 cây số nữa. Vậy là nãy giờ mình đi có 3 cây ở bên đường bên sông. Trả lên vừa thôi con. Rồi này gắn dây đó để vịnh nó chạy dạt ra. Cái gì bên đò này cũng đắt dữ rồi đó. Nó làm tàu